Tối ngày 31 tháng 7, 4.564 ca COVID-19, Việt Nam tiêm gần 6 triệu liều vaccine. Bộ Y tế cho biết tối ngày 31 tháng 7, cả nước thêm 4.564 ca mắc mới COVID-19. Tính chung trong ngày, có 8.624 ca COVID-19 được ghi nhận. Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là 4.180 ca, Bình Dương là 2.075 ca. Tính từ 6 giờ đến 19 giờ ngày 31 tháng 7 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.564 ca mắc mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 4.560 ca ghi nhận trong nước, với 1.072 ca cộng đồng. Cụ thể, số ca mắc tại các tỉnh gồm: tại thành phố Hồ Chí Minh 1.677, Bình Dương 1.207, Long An 544, Khánh Hòa 335, Đồng Nai 234, Đồng Tháp 115, Tây Ninh 72, Đà Nẵng 55, Hà Nội 43, Bà Rịa Vũng Tàu 39, Bình Thuận 37, Phú Yên 30, Đà Nẵng 21, Bình Định 19, Cần Thơ 17, Hậu Giang 17, Bình Phước 14, Gia Lai 13, Nghệ An 11, Quảng Nam 10, Thừa Thiên, Huế 9, Đắk Nông 8, Ninh Thuận 5, Thanh Hóa 5, Vĩnh Phúc 4, Lâm Đồng 3, Hà Nam 3, Hải Dương 3, Hà Tĩnh 2, Ninh Bình 2, An Giang 2, Quảng Ngãi 1, Quảng Bình 1, Hải Phòng 1, Bạc Liêu 1. Như vậy, trong ngày 31 tháng 7, Việt Nam ghi nhận 8.624 ca mắc mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.620 ca ghi nhận trong nước, với 2.045 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 4.180, Bình Dương 2.075, Long An 544, Đồng Nai 456, Khánh Hòa 335, Đồng Tháp 146, Tiền Giang 123, Bà Rịa Vũng Tàu 115, Bình Thuận 75, Cần Thơ 72, Tây Ninh 72, Phú Yên 58, Đà Nẵng 55, Vĩnh Long 48, Hà Nội 46, Đà Lạt 32, Bình Định 28, Hậu Giang 19, Kiên Giang 16, Bình Phước 14, Thừa Thiên Huế 13, Nghệ An 13, Gia Lai 13, Đắk Nông 12, Sơn La 10, Quảng Nam 10, Ninh Thuận 5, Thanh Hóa 5, Quảng Trị 4, Hà Tĩnh 4, Vĩnh Phúc 4, Lâm Đồng 3, Hà Nam 3, Hải Dương 3, Ninh Bình 2, An Giang 2, Kon Tum 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Bình 1, Hải Phòng 1, Bạc Liêu 1. Như vậy, tính đến chiều ngày 31 tháng 7, Việt Nam có 145.686 ca mắc, trong đó có 2.239 ca nhập cảnh và 143.447 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 141.877 ca. Trong đó có 35.960 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn có 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định. Về tình hình điều trị, trong ngày có thêm 3.250 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 38.734 ca. Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 441 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 21 ca. Tối cùng ngày, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo có 145 ca tử vong do COVID-19. Số 1.162 đến 1.306 từ ngày 19 đến ngày 31 tháng 7 năm 2021 tại 6 tỉnh, thành phố sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 19 đến ngày 31 tháng 7, 90 ca tại tỉnh Tiền Giang từ ngày 21 đến ngày 30 tháng 7, 47 ca tại tỉnh Đồng Tháp ngày 31 tháng 7, 4 ca tại tỉnh Long An ngày 30 tháng 7, 2 ca tại tỉnh Quảng Nam ngày 30 tháng 7, 1 ca tại tỉnh Trà Vinh ngày 31 tháng 7. 1 ca về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm 5.931.376 liều, trong đó tiêm 1 mũi là 5.342.483 liều, tiêm mũi 2 là 588.893 liều.